Cập nhật diễn biến căng thẳng giữa Nga và phương Tây. Sắp xuất hiện liên minh phòng không Bắc Âu nhằm đối phó với mối đe dọa từ Nga. Theo cố vấn Mỹ, Ukraine sắp tung ra cuộc tấn công mạnh mẽ khiến cả thế giới kinh ngạc. Không quân Ukraine tranh giành từng tấc đất bằng trực thăng thời Xô Viết. Hình ảnh đặc công Ukraine tham gia huấn luyện xây cầu đào hào ở Tây Ban Nha. Ukraine sử dụng pháo kéo Pháp nã đạn vào tuyến đường tiếp viện của Nga ở Luhansk. Trong khi đó, cựu Tổng thống Nga Medvedev nhấn mạnh lằn ranh đỏ có thể kích hoạt vũ khí hạt nhân. Nga tuyên bố tăng cường sản xuất banh tạc cơ Thiên Nga trắng Tu-160M. Ở diễn biến khác, ông Biden nói về liên minh Nga-Trung, chúng ta đã phóng đại quá mức. Căn cứ Mỹ tại Syria tiếp tục hứng rocket. Ấn Độ ghi nhận số ca mắc Covid-19 và cúm gia cầm tăng đột biến. Tổ chức phi chính phủ Brazil trồng hơn 30.000 cây trong rừng ngập mặn nhân ngày nước thế giới. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị quay trở lại chương trình Thời sự quốc tế. Những cập nhật mới nhất liên quan đến căng thẳng ở châu Âu cùng các diễn biến xoay quanh chính trường thế giới sẽ được gửi đến quý vị trong chương trình hôm nay. Các chỉ huy lực lượng không quân từ Thụy Điển, Na Uy, Phần Lan và Đan Mạch thông báo đã ký một văn bản về ý định thành lập một lực lượng phòng không Bắc Âu nhằm chống lại mối đe dọa ngày càng tăng từ Nga. Theo Sky News ngày 25 tháng 3, mục tiêu là nhằm tiến hành các hoạt động chung dựa trên các phương thức hoạt động như các thành viên NATO, theo tuyên bố chung của lực lượng vũ trang 4 nước. Chỉ huy lực lượng không quân Đan Mạch, tướng Jan Dam cho biết, động thái tích hợp các lực lượng không quân diễn ra do cuộc xung đột Nga-Ukraine. Theo Sky News, Na Uy có 57 chiến đấu cơ F-16, 37 máy bay F-35 và 15 chiếc nữa đã được đặt hàng. Phần Lan sở hữu 62 máy bay phản lực FA-18 Hornet và sẽ có thêm 64 chiếc F-35, trong khi Đan Mạch có 58 chiếc F-16 và 27 chiếc F-35 trong tương lai. Còn Thụy Điển có hơn 90 máy bay phản lực Gripen. Hiện không rõ có bao nhiêu máy bay chiến đấu đang hoạt động. Quân đội Ukraine sẵn sàng tung ra một cuộc tấn công quy mô lớn chống lại Nga trong những tuần tới, điều sẽ khiến cộng đồng thế giới choáng váng. Nhận định được một cố vấn người Mỹ tuyên bố ngày 23 tháng 3 theo AT. Chia sẻ với tờ nhật báo Ukraine New Voice, ông Dan Rai, một cựu chiến binh trong chiến tranh Iraq, hiện là cố vấn cho Valery Zaluzhy, Tổng tư lệnh các lực lượng vũ trang Ukraine, tuyên bố Nga đã gặp phải những trở ngại nghiêm trọng khi cố gắng giành quyền kiểm soát chiến địa Bakhmut. Trong những tuần gần đây, các lực lượng Nga đã chiếm được một số ngôi làng xung quanh trung tâm hậu cần chiến lược. Nhà lãnh đạo công ty quân sự tư nhân Wagner, ông Prigozhin tuyên bố nhóm này đã kiểm soát 70% thành phố. Tuần trước, Phó đại sứ Nga tại Liên Hợp Quốc, ông Dmitry Polyansky, thậm chí mô tả tình hình của quân đội Ukraine trên thực địa là rất tồi tệ, nói rằng họ gần như bị bao vây và chịu tổn thất nặng nề. Trong khi Tổng thống Ukraine Zelensky mô tả cuộc giao tranh là một trong những trận chiến gay go nhất, thì cố vấn Dan Rai đã đánh giá giảm nhẹ những khó khăn đó. Vị này nhấn mạnh về điều kiện thời tiết bất lợi và khẳng định rằng Moscow đã chọn thời điểm khủng khiếp để tấn công. Ông tuyên bố rằng khi thời điểm thích hợp cho cuộc tấn công của Kiev diễn ra vào mùa xuân, Ukraine sẽ có một quân đội mạnh hơn nhiều và được trang bị tốt hơn nhiều so với một năm trước, khi chiến sự nổ ra. Theo ông, mùa xuân này, Ukraine sẽ có một cuộc phản công rất mạnh mẽ, khiến cả thế giới phải kinh ngạc. Tuần trước, Politico đưa tin, Mỹ dự đoán Kiev sẽ bắt đầu phản công vào tháng 5 sau khi nhận thêm vũ khí của phương Tây. Theo trang tin, trong khi Kiev chưa đưa ra quyết định cuối cùng về chiến lược của mình, các quan chức Mỹ tin rằng các lực lượng Ukraine có thể tiến vào Crimea bằng cách băng qua sông Dnepr hoặc di chuyển từ phía Bắc nhằm cắt đứt quân đội Nga trên bán đảo. Khi được yêu cầu bình luận về bản báo cáo, Mikhail Podolyak, một trợ lý cấp cao của ông Zelensky, bày tỏ sự thất vọng khi những thông tin nhạy cảm như vậy bị tiết lộ, giải thích rằng
bất kỳ cuộc phản công nào cũng nên gây bất ngờ cho kẻ thù. Hình ảnh của hãng tin Republic-World hôm 24 tháng 3 cho thấy 3 chiếc trực thăng đang đáp xuống một cánh đồng vào buổi sáng tại Ukraine. Được biết, phi hành đoàn trực thăng Mi-24 vừa thực hiện một chuyến bay đến tiền tuyến để tấn công quân địch với các đợt không kích dồn dập từ khoảng cách nằm ngoài tầm bắn hệ thống phòng không của Nga. Người chỉ huy ẩn danh của phi đội cho biết, loại trực thăng này đã được chế tạo cách đây 40 năm nhưng vẫn có vai trò quan trọng trong cuộc chiến. Vào lúc này, xung đột giữa Nga và Ukraine là trận đấu so sánh hỏa lực. Hai bên đang tranh giành từng mét vuông lãnh thổ với đạn pháo và tên lửa. Do đó, trực thăng và lực lượng không quân có vai trò rất quan trọng, người chỉ huy nói thêm. Đoạn phim từ camera gắn trên một trực thăng Mi-24 cho thấy phương tiện này bay qua những cánh đồng đầy hố bom do pháo kích rồi tấn công bằng tên lửa và chiến hào của Nga. Người chỉ huy cũng cho biết các phi công thường khai hỏa từ khoảng cách rất xa và phương tiện này có thể nhắm chính xác. Cứ như thể đã có sẵn dấu chữ thập trên mục tiêu vậy. Tuy nhiên, người chỉ huy mong muốn được chiến đấu với một vũ khí hiện đại hơn. Các chiến đấu cơ nước ngoài có những ưu điểm vượt trội, đặc biệt tên lửa nhiều và các vũ khí khác cũng mạnh hơn. Với những phương tiện như vậy, các phi công có thể thực hiện tốt nhiệm vụ và ít gặp rủi ro hơn khi tác chiến, người chỉ huy phi đội nhận xét. Được biết, từ khi xảy ra xung đột giữa Nga và Ukraine, một số quốc gia gồm có Mỹ và Anh đã cam kết gửi trực thăng cho Kyiv như một phần trong các gói viện trợ quân sự. Mới đây, Ba Lan và Slovakia vừa cam kết gửi 13 chiến đấu cơ MiG-29 để bổ sung sức mạnh cho lực lượng không quân Ukraine. Về phía Moscow, Điện Kremlin cảnh báo việc phương Tây tiếp tục viện trợ cho Ukraine sẽ làm gia tăng khả năng đối đầu trực tiếp với Nga, thậm chí có thể dẫn đến một cuộc xung đột hạt nhân. Hình ảnh Reuters công bố ngày 24 tháng 3 cho thấy hàng chục binh sĩ đặc công Ukraine đang trải qua khóa huấn luyện do lực lượng vũ trang Tây Ban Nha cung cấp. Khóa huấn luyện kéo dài 4 tuần, có nội dung hướng dẫn cách xây cầu, đào hào trên chiến trường. Nhóm 40 binh sĩ Ukraine nhận chỉ thị tại căn cứ quân sự gần thành phố phía Bắc Bugos ở Castilo del Van trong tuần huấn luyện thứ 3 của họ. Tôi hy vọng họ có tất cả thông tin để chiến đấu và chiến thắng trong cuộc xung đột này. Một phiên dịch viên người Ukraine tên Anna nhận xét về buổi huấn luyện. Khóa huấn luyện của Tây Ban Nha là một phần của phái bộ hỗ trợ quân sự của Liên minh châu Âu hỗ trợ Ukraine. Bộ trưởng Quốc phòng Tây Ban Nha cho biết hôm thứ Năm ngày 23 tháng 3 rằng Tây Ban Nha sẽ gửi 6 trong số 10 xe tăng Leopard 2A4 do Đức sản xuất tới Ukraine vào tuần tới. Trong khi đó, các quốc gia NATO khác, bao gồm Đức, Ba Lan và Bồ Đào Nha, thông báo sẽ cung cấp tổng cộng 48 xe tăng Leopard 2 cho Ukraine. Reuters ngày 25 tháng 3 công bố hình ảnh cho thấy quân đội Ukraine đã sử dụng khẩu pháo TRF-1 của Pháp nã đạn về phía đường cao tốc, vốn được Nga sử dụng làm tuyến đường tiếp viện. Vị trí của các binh sĩ được lưu ý tại một khu rừng thông gần thành phố Kremina ở vùng Luhansk. Khi có hiệu lệnh cùng thông tin về tọa độ, các binh sĩ khẩn trương di chuyển đến vị trí, cởi bỏ lớp ngụy trang, nhắm, nạp đạn và khai hỏa. Sau 3 vòng đạn, họ trở về hầm trú ẩn chờ lệnh tiếp theo. Tiếng pháo và súng vang vọng từ xa. Ngày 24 tháng 3, các lực lượng Nga đã tấn công hai sườn Bắc Nam miền đông Ukraine, bất chấp các nhận định của Kiev rằng các chiến dịch của Nga có dấu hiệu suy giảm ở Bakhmut. Kể từ tháng 11 năm ngoái, tình hình tiền tuyến ở Ukraine gần như không thay đổi, bất chấp các cuộc giao tranh dữ dội diễn ra. Ukraine đã chiếm lại nhiều vùng lãnh thổ vào cuối năm ngoái, nhưng chủ yếu giữ thế phòng thủ kể từ đó, trong khi Nga tiếp tục tung ra hàng trăm ngàn lính dự bị mới, tuyển bộ thêm lính đánh thuê ra chiến trường, theo Reuters. Theo giới quan sát, khi trời sang xuân, câu hỏi quan trọng bây giờ là Nga có thể duy trì các cuộc tấn công trong bao lâu và khi nào Ukraine có thể tung ra cuộc phản công. Newsweek ngày 24 tháng 3 dẫn lời cựu Tổng thống Nga Dmitry Medvedev cảnh báo Moscow sẽ không loại trừ khả năng sử dụng vũ khí hạt nhân ở Ukraine nếu quốc gia Đông Âu này cố gắng giành lại Crimea. Nga đã tổ chức trưng cầu dân Ý và sáp nhập bán đảo này vào năm 2014, hành động bị một số nước phương Tây lên án và áp đặt trừng phạt kinh tế. Đối với một số cuộc tấn công nghiêm trọng liên quan đến nỗ lực giành lại Crimea, rõ ràng điều này sẽ là cơ sở cho việc sử dụng tất cả các biện pháp bảo vệ, bao gồm những biện pháp được nêu ra trong học thuyết răn đe hạt nhân, khi việc sử dụng bất kỳ loại vũ khí nào chống lại Nga gây ra mối đe dọa đối với sự tồn tại của nhà nước. Ông Medvedev phát biểu trong một cuộc phỏng vấn ngày 24 tháng 3. Khi các cuộc giao tranh giữa quân đội Nga và Ukraine kéo dài nhiều chiến địa lớn,
Kiev cũng cân nhắc giành lại bán đảo Crimea. Theo Phó Giám đốc Tình báo quân đội Ukraine Vadim Skibitsky, tuần trước Nga đã thực sự chuẩn bị cho các hành động phòng thủ ở Crimea, đồng thời cho biết cơ sở hạ tầng được duy trì ở trạng thái sẵn sàng chiến đấu. Theo một báo cáo của Tổ chức Ân xá Quốc tế, kể từ khi sáp nhập, Crimea đã chứng kiến những trường hợp vi phạm nhân quyền và đàn áp những người bất đồng chính kiến. Trong khi đó, ông Medvedev, người cũng là Phó Chủ tịch Hội đồng An ninh Nga, tuyên bố rằng nỗ lực chiếm một phần của Nga sẽ đồng nghĩa với việc xâm phạm sự tồn tại của nhà nước Nga. Do đó, việc tấn công sẽ là cơ sở rõ ràng để sử dụng bất kỳ loại vũ khí nào. Tôi hy vọng những người bạn bên kia đại dương nhận ra điều này. Ông Medvedev nói thêm. Tập đoàn Công nghiệp Nhà nước Nga Rostec ngày 24 tháng 3 tuyên bố nhà máy chế tạo hàng không Kazan đang tăng cường sản xuất phiên bản nâng cấp của máy bay ném bom chiến lược Thiên Nga Trắng Tu-160M. Quyết định trên được Tổng thống Putin đưa ra. Các oanh tạc cơ được nâng cấp đã mở rộng đáng kể khả năng chiến đấu, có nhiều năng lực hơn. Sự phát triển hơn nữa oanh tạc cơ này sẽ cho phép chúng sử dụng các loại vũ khí mới. Đài CNN trích tuyên bố của Tập đoàn Công nghiệp Nhà nước Nga Rostec. Theo truyền thông Mỹ, Nga phụ thuộc rất nhiều vào việc nhập khẩu linh kiện phương Tây cho ngành công nghiệp quân sự. Do các lệnh trừng phạt, nước này đã chật vật để sản xuất tên lửa tầm xa tiên tiến, cũng như các thiết bị khác để tiếp tục cuộc chiến ở Ukraine. Tuần trước, Tổng thống Putin thông báo rằng việc tăng cường sản xuất vũ khí là cấp bách. Phát biểu ngày 24 tháng 3, Tổng thống Mỹ Joe Biden cho biết ông không lo lắng sau các cuộc gặp cấp cao giữa Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình và Tổng thống Nga Putin. Tôi không xem nhẹ Trung Quốc và Nga, nhưng tôi nghĩ chúng ta đã phóng đại sự việc quá mức, nhà lãnh đạo tuyên bố tại một cuộc họp báo ở Ottawa, Canada. Chủ nhân Nhà Trắng ngày 23 tháng 3 đã bắt đầu chuyến thăm chính thức Canada lần đầu tiên kể từ khi ông nhậm chức vào năm 2021. Theo nhà lãnh đạo, giữa lúc các quan chức Mỹ cảnh báo về khả năng Trung Quốc tăng cường hỗ trợ quân sự cho Nga, thì Bắc Kinh chưa làm điều đó. Trong 3 tháng qua, tôi đã nghe về việc này. Trung Quốc chưa làm vậy, nhưng điều đó không đồng nghĩa là họ sẽ không hành động. Tổng thống Biden phát biểu trong cuộc họp báo với Thủ tướng Canada Justin Trudeau. Ông tiếp tục nhấn mạnh sự hợp tác ngày càng tăng giữa các liên minh, bao gồm G7, Liên minh Quad, ASEAN và AUKUS. Đến nay, ông đã gặp 80% các nhà lãnh đạo trên thế giới, Tổng thống cho biết. Thủ tướng Tây Ban Nha Pedro Sánchez hôm thứ Sáu ngày 24 tháng 3 cho biết thế giới nên lắng nghe tiếng nói của Trung Quốc để tìm cách thoát khỏi cuộc chiến ở Ukraine. Tuyên bố được đưa ra trước thềm chuyến thăm cấp nhà nước của ông tới Bắc Kinh vào tuần tới, theo Reuters. Trung Quốc là một yếu tố toàn cầu, vì vậy rõ ràng chúng ta phải lắng nghe tiếng nói của họ để xem liệu chúng ta có thể chấm dứt cuộc chiến này và Ukraine có thể khôi phục toàn vẹn lãnh thổ hay không. Ông Sánchez nói trong một cuộc họp báo ở Brussels sau cuộc họp của Hội đồng châu Âu. Ông dự kiến sẽ đến thủ đô Trung Quốc vào ngày 31 tháng 3 để hội đàm với Chủ tịch Tập Cận Bình. Cuộc gặp giữa hai nhà lãnh đạo dự kiến sẽ chủ yếu tập trung vào cuộc xung đột ở Ukraine. Trung Quốc tự mô tả mình là trung lập và đã đưa ra kế hoạch hòa bình 12 điểm, trong khi kêu gọi hai bên ngừng bắn toàn diện. Trong khi đó, ông Sánchez đã công khai ủng hộ đề xuất hòa bình của Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky, trong đó bao gồm các yêu cầu khôi phục nguyên trạng lãnh thổ Ukraine trước khi Nga sáp nhập Crimea năm 2014. Ông Anton Gerashchenko, cố vấn cho Bộ trưởng Nội vụ Ukraine, vừa đăng lên Twitter đoạn video có phụ đề tiếng Anh với nội dung về phát biểu của một nghị sĩ Nga đòi xóa sổ Vương quốc Anh khỏi hành tinh. Cụ thể, trong một chương trình talk show phát trên đài nhà nước Nga, ông Andrei Guruliov, nghị sĩ Hạ viện Nga và là cựu tư lệnh quân khu miền Nam, kêu gọi xóa bỏ Vương quốc Anh khỏi bề mặt trái đất vì cho rằng nước này là thủ phạm chính gây kích động xung đột ở Ukraine. Xóa sổ nước này khỏi mặt đất và sau đó mọi thứ sẽ kết thúc bởi vì nước Anh là nhân tố chính thức thúc đẩy cuộc chiến này. Bằng cách gây ra thất bại chiến lược cho người Anh, toàn bộ xung đột sẽ chấm dứt và sau đó họ sẽ phải lắng nghe Tổng thống Nga để giữ gìn hòa bình. Phía Anh chưa phản ứng với các tuyên bố của nghị sĩ Nga Guruliov. Theo Newsweek, ông Guruliov là tiếng nói mạnh mẽ ủng hộ chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga ở Ukraine. Ông cũng dự đoán các trận đánh sẽ không chấm dứt trước năm 2027. Phát biểu của ông Guruliov liên quan đến nước Anh được đưa ra sau khi bà Annabel Gordon, Quốc vụ Khanh Bộ Quốc phòng Anh hôm 21 tháng 3 cho biết, trong số đạn dành cho xe tăng chủ lực Challenger 2 chuyển cho Ukraine,
sẽ có đạn xuyên giáp chứa uranium nghèo. Theo bà Gaudi, loại đạn này có hiệu quả cao trong tiêu diệt xe tăng bọc thép và xe tăng hiện đại. Ngay lập tức, phía Nga phản ứng quyết liệt. Tổng thống Vladimir Putin nói, nếu việc cung cấp đó xảy ra, Nga sẽ phải đáp trả tương xứng, do phương Tây nhìn chung đã bắt đầu sử dụng vũ khí chứa thành phần hạt nhân. Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu cũng cảnh báo quyết định của Anh sẽ khiến Moscow và phương Tây ngày càng tiến gần một vụ va chạm hạt nhân. Một bước đi nữa đã được thực hiện và ngày càng còn ít bước hơn. Đương nhiên, Nga cũng có thứ để đáp lại, ông Shoigu nói. Trong khi đó, Bộ Quốc phòng Anh cáo buộc Nga cố tình tìm cách gây sai lệch thông tin. Uranium nghèo không liên quan đến các vũ khí và năng lực hạt nhân, và đó là một thành phần tiêu chuẩn được quân đội các nước, trong đó có Nga sử dụng. Người phát ngôn Bộ Quốc phòng Anh cho biết và nhấn mạnh, Nga hiểu rõ điều này. Bên lề một hội nghị về công nghệ quốc phòng ở Singapore hôm 23 tháng 3, Bộ trưởng Không quân Mỹ Frank Kendall nói với Reuters rằng ông không nghĩ có nguy cơ lớn về Trung Quốc tấn công đảo Đài Loan trong tương lai gần. Tuy nhiên, ông Kendall nhận định việc Trung Quốc tăng cường hiện diện quân sự ở Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương đang làm tổn hại sự ổn định khu vực. Tướng Kendall cho rằng Trung Quốc đã thực hiện một loạt hành vi quyết liệt, bao gồm tăng cường sức mạnh quân sự ở Biển Đông, một hành lang chiến lược cho hoạt động thương mại hàng hải toàn cầu. Ông Kendall còn khẳng định những vụ việc như khinh khí cầu của Trung Quốc suốt nhiều ngày bay qua không phận Mỹ hồi tháng 2 là một hành vi gây kích động. Tuy nhiên, tướng Không quân Mỹ cho rằng vụ việc này là một trường hợp đơn lẻ và hiện không có nguy cơ quân sự nghiêm trọng ở khu vực Thái Bình Dương. Theo Reuters, căng thẳng giữa hai siêu cường ngày càng gia tăng trong hàng loạt vấn đề, bao gồm liên quan đến những tuyên bố chủ quyền của Trung Quốc ở Đài Loan và Biển Đông. Trong khi đó, Mỹ ra sức củng cố quan hệ với các đồng minh truyền thông tại châu Á-Thái Bình Dương nhằm kìm hãm sức ảnh hưởng của Bắc Kinh. Hiện Trung Quốc chưa có phản ứng về những bình luận của Bộ trưởng Không quân Mỹ. Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc Uông Văn Bân hôm 23 tháng 3 cho biết, Bắc Kinh quan ngại sâu sắc và kiên quyết phản đối việc Mỹ, Anh, Úc tham vấn với cơ quan năng lượng nguyên tử quốc tế IAEA về kế hoạch Mỹ, Anh cung cấp cho Canberra các tàu ngầm chạy bằng năng lượng hạt nhân. Trong cuộc họp báo thường kỳ ở Bắc Kinh, ông Uông nói, Mỹ, Anh và Úc đang có kế hoạch chung đáng lo ngại. Họ thúc đẩy mạnh mẽ hợp tác phát triển các hạm đội tàu ngầm hạt nhân và ép buộc cơ quan năng lượng nguyên tử quốc tế ủng hộ điều đó. Theo Reuters, tuần trước, Liên minh AUKUS đã hé lộ chi tiết về kế hoạch Mỹ, Anh cung cấp cho Úc các tàu ngầm hạt nhân tấn công chạy bằng năng lượng hạt nhân vào đầu thập niên 2030. Cơ quan IAEA sau đó đã đưa ra một tuyên bố nói rằng họ đã được 3 quốc gia AUKUS tham vấn và các nước đều nhấn mạnh cam kết không phổ biến vũ khí hạt nhân. Dù vậy, thỏa thuận AUKUS vẫn khiến Bắc Kinh tức giận, chỉ trích khối liên minh này đang gây thêm bất ổn cho khu vực, tạo nên nguy cơ thổi bùng cuộc đua vũ trang và dấy lên câu hỏi về cách kiểm soát vật liệu hạt nhân, bao gồm các chất thải hạt nhân khi đóng tàu và sử dụng tàu ngầm ở Úc. Theo Sky News ngày 24 tháng 3, một chỉ huy Mỹ tiết lộ trong tuần này rằng các máy bay chiến đấu của Nga đã bay qua các căn cứ của Mỹ ở Syria gần như mỗi ngày trong tháng 3. Điều này vi phạm các thỏa thuận giảm xung đột giữa hai nước. Chia sẻ với NBC News, Trung tướng Alex Grinkerquist, chỉ huy Bộ Tư lệnh Trung tâm Hoa Kỳ, cảnh báo hành động của Nga làm tăng nguy cơ tính toán sai lầm. Theo Ruslan Cha, một nhà nghiên cứu an ninh tại Hội đồng Đại Tây Dương, điều này đang khéo léo khiêu khích Mỹ. Những sự cố có thể ảnh hưởng đến bất kỳ kết quả tích cực nào liên quan đến tình hình ở Syria, chuyên gia nói thêm. Theo ông, Nga đang cố gắng khiêu khích phản ứng từ Washington, vốn được bồi đắp thêm sau các cuộc gặp gần đây với Trung Quốc. Căn cứ quân sự của Mỹ ở Syria tiếp tục bị tấn công tên lửa vào tối ngày 24 tháng 3. Đài truyền hình Al-Mayadin có trụ sở tại Liban trích dẫn các nguồn tin cho hay. Theo đó, 8 quả rocket đã được phóng vào căn cứ Ni, phía đông bắc tỉnh Deir. Một quân nhân Mỹ đã bị thương, Al Jazeera cho biết. Lực lượng phòng không của Mỹ đã bắn hạ 2 trong số 3 máy bay không người lái được sử dụng trong cuộc tấn công. Trước đó vào đầu ngày 24 tháng 3, Bộ Tư lệnh Trung tâm Mỹ, CENTCOM thông báo 10 quả rocket đã nhắm vào lực lượng liên minh tại khu liên hợp Green Village, tuy nhiên, không có nhân viên Mỹ nào bị thương. Theo CENTCOM, một quả tên lửa đã bắn trượt qua khu nhà gần 5 km, tấn công và làm hư hại một nhà dân, khiến 2 phụ nữ và 2 trẻ em bị thương. Các đợt tấn công diễn ra sau khi Mỹ ra lệnh không kích ở Syria hôm 23 tháng 3. Lầu Năm Góc xác nhận, một nhà thầu quân sự Mỹ thiệt mạng khi một máy bay không người lái tấn công một cơ sở thuộc căn cứ của Liên quân chống khủng bố do Mỹ dẫn đầu ở đông bắc Syria. Tình báo Mỹ xác định UAV này có nguồn gốc từ Iran.
Cũng trong ngày 24 tháng 3, Tổng thống Biden nói với báo giới rằng ông không tìm kiếm xung đột với Iran sau cuộc không kích. Tuy nhiên, ông nhấn mạnh Mỹ đã chuẩn bị đầy đủ lực lượng để bảo vệ quân nhân nước này đóng tại Syria. Video do máy bay không người lái ghi lại cho thấy mức độ tàn phá của bão lũ ở Tây Bắc Brazil vào ngày 24 tháng 3 với dòng nước dữ dội quét qua các khu dân cư. Mưa lớn bắt đầu từ tối thứ Năm, ngày 23 tháng 3 tại thành phố Rio Grande do Sul, thủ phủ của Aceh, đã khiến khoảng 60 gia đình mất nhà cửa. Theo chính quyền địa phương, Hội đồng thành phố đã tuyên bố tình trạng khẩn cấp sau khi 7 con sông tràn bờ và thiết lập 9 nơi trú ẩn cho nạn nhân lũ lụt. Theo các quan chức địa phương, khoảng 36 khu dân cư ở Rio Grande do Sul đã bị ảnh hưởng bởi mưa lũ. Hiện chưa có trường hợp tử vong được báo cáo do thiên tai. Ấn Độ ghi nhận sự gia tăng đột biến các ca mắc Covid và cúm trong những tuần gần đây. Tuy nhiên, các bác sĩ hôm 24 tháng 3 cho biết, người dân nên bình tĩnh vì tỷ lệ nhập viện vẫn còn thấp. Theo Reuters, chính phủ liên bang Ấn Độ đã yêu cầu tiến hành các cuộc diễn tập tại các bệnh viện trên cả nước nhằm kiểm tra khả năng sẵn sàng ứng phó với Covid. Ngày 23 tháng 3, Ấn Độ ghi nhận 1.300 ca mắc Covid, cao nhất trong 140 ngày. Miễn là các ca nhiễm không dẫn đến sự gia tăng về số ca nhập viện và tử vong, thì tình hình có thể kiểm soát, Chủ tịch Viện Nội khoa, Hô hấp Ấn Độ, ông Sandeep Guleria nói với Reuters. Trong 8 tiểu bang có số nhiễm Covid cao nhất của Ấn Độ có Maharashtra, bang đông dân thứ hai của nước này. Một tổ chức phi chính phủ của Brazil đã trồng hơn 30.000 cây xanh trên vùng ngập mặn nhân dịp Ngày nước Thế giới, với nỗ lực bảo vệ nguồn nước sông và môi trường sống của các sinh vật biển. Thông báo được tổ chức đưa ra ngày 17 tháng 3. Theo Reuters, dự án Green Guana Baza bắt đầu vào năm 2021 với mục tiêu phủ xanh vùng đất ngập mặn rộng 12,5 hecta ở vịnh Guana Baza thuộc bang Rio de Janeiro. Trong khoảng thời gian này, các tổ chức đứng sau Guardiota de Mar và Viện Mar Urbano đã trồng hơn 30.000 cây tại khu vực bảo vệ môi trường Guapimiram. Một rừng ngập mặn khỏe mạnh là một đại dương đầy cá, một vịnh đầy cá, một dòng sông đầy cá. Điều phối viên phục hồi rừng ngập mặn của tổ chức phi chính phủ, Lai Udo Malafaya, nói với Reuters hôm thứ Sáu. Theo giám đốc của Viện Mar Urbano, Ricardo Gomez, một khu rừng ngập mặn có thể hấp thụ nhiều carbon hơn từ 5 đến 12 lần so với một khu rừng nhiệt đới, và đây có thể là một trong những giải pháp để giải quyết vấn đề khủng hoảng khí hậu. Ngư dân địa phương cũng tham gia dự án trồng cây nhằm mang lại cho cộng đồng địa phương một cách sống nhờ rừng ngập mặn. Chương trình được tài trợ bởi công ty Oran Park, Reuters cho hay. Trước mức độ phát thải cao của ngành xây dựng, một công ty khởi nghiệp của Ai Cập đang đặt mục tiêu biến hơn 5 tỷ túi nhựa thành gạch cứng để tái sử dụng hàng tấn chất thải đổ ra biển Địa Trung Hải. Theo quy trình sản xuất của công ty Tilegen, các công nhân sẽ nấu chảy hỗn hợp rác thải nhựa và nén lại thành gạch. Sản phẩm sẽ được các công ty bất động sản sử dụng để lát nền bên ngoài các căn nhà. Trả lời phỏng vấn Reuters hôm 20 tháng 3, ông Khaled Zafat, đồng sáng lập công ty Tilegen cho biết, công ty đã tái sử dụng 5 triệu túi nhựa nhưng đây chỉ là bước khởi đầu, khi Tilegen có mục tiêu tái chế 5 tỷ túi nhựa đến năm 2025. Theo báo cáo năm 2020 của Liên minh Bảo tồn Thiên nhiên Quốc tế, Ai Cập là một trong những quốc gia gây ô nhiễm nhất ở khu vực Địa Trung Hải, với khoảng 74.000 tấn rác thải nhựa đổ ra biển mỗi năm. Bên cạnh đó, rác thải nhựa ở quốc gia này thường bị vứt bỏ trên đường phố, bị đốt cháy hoặc được xử lý tại các bãi rác không chính thức. Reuters cho hay trong những năm gần đây, Bắc Phi đã cấm các sản phẩm nhựa sử dụng một lần ở một số tỉnh. Phát biểu tại hội nghị thượng đỉnh khí hậu COP27 vào tháng 11 năm trước, Bộ trưởng Môi trường của Bắc Phi, bà Jamine Fouad cho biết chính phủ đang làm việc với các siêu thị để cấm đồ nhựa sử dụng một lần vào giữa năm 2023. Sau đó, hướng tới việc cấm sử dụng trên toàn quốc vào năm 2024. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự quốc tế. Xin chân thành cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.